với kênh bếp của Thu. Hôm nay Thu sẽ làm cái món là cánh gà rang muối. Đây là 3 khay gà mình mua trong siêu thị về đó, thì nó khoảng tầm 1,5 kg. Nó vừa trong cái cánh gà rang muối đó, thì bản thân mình thì thích nhất là cái phần giữa, nó không quá nhiều thịt và nó cũng không có phải là xương không, ăn rất là ngon. Nhưng mà cái cu nhỏ nhà mình đó thì thích ăn cái phần nạc, nên là hắn ta tự đi mua thêm để vào. Thì khi mà về sơ chế thì các bạn hãy là dùng là muối và giấm đổ vào, mình ngâm rửa cho thật là kỹ, xong rồi mình để ráo vào trên mỗi cánh gà là mình dùng dao mình xắt như thế này, nó sẽ làm cho cánh gà mình nó giòn hơn khi chiên và nó thấm gia vị hơn các bạn nhé. Bây giờ mình ướp sơ, vì đây là cái cánh gà rang muối nên mình không có ướp quá đậm. Đầu tiên là Thu sẽ ướp vào đây 1,5 kg, Thu sẽ ướp vào đây 2 muỗng canh nước mắm. Các bạn có thể gia giảm theo cái gia vị nhà mình đó, nhưng mà cái món này là một cái món mình ăn chơi thôi, mình ăn kèm với thức ăn cũng được, nhưng mà mình không nên làm mặn quá. 2 muỗng canh nước mắm, 1 muỗng canh bột nêm. Và nếu các bạn không có ngại ăn bột ngọt thì mình để một tí bột ngọt cho nó dịu mùi lại nhé. Bột ngọt và mình cho thêm một miếng tiêu cho nó thơm. Đây mình cho vào đây một ít gốc hành lá các bạn nha. Hành tím vẫn được, nhưng mà mình thích hành lá, mình cho vào đây hành lá. Khi mà gia vị đã vào rồi, tại vì mình ướp, nhưng mà cái này là ướp cũng còn ướp cho nhạt thôi, nhưng không có quá đậm. Và đường á thì mình không dám ướp nhiều, bởi vì khi mình chiên á, nếu mà các bạn ướp nhiều á thì nó sẽ mình chiên nó sẽ rất là dễ bị khét, nên mình chỉ ướp vào đây là 1 muỗng canh lương đường. Trong cái số lượng 1,5 kg gà thì nó lại không nhiều. Khi mà làm bếp á, thật sự ra đó là mình dùng bao tay thì mình để bảo vệ chính mình thôi, nhưng mà nếu bạn rửa sạch cái đôi tay mình rất là sạch sẽ và mình tin tưởng thì cái đôi tay của mình nó vào thức ăn thì theo mình nghĩ là nó tốt nhất. Bởi vì bọc bây giờ mấy cái bọc ni lông của người ta sản xuất mình cũng không hiểu được á, nên mỗi người một ý nha. Nếu ai mà cảm thấy muốn bảo vệ cái tay mình nó sạch đó thì các bạn cứ dùng bao tay. Riêng Thu thì Thu thấy là mình thích ướp cái tay mình hơn. Ví dụ như cái gì cây á, những cái vật có cây thì Thu sẽ dùng cái bao tay để bảo vệ tay mình, còn mọi việc thì Thu thích tự cái tay mình hơn. Các bạn trộn đều và để đây khoảng 15 phút sau nha. Xin chào, hẹn một lát gặp lại. Chào cả nhà đã trở lại với kênh bếp của nhà Thu. Sau 15 phút đã ướp thì cánh gà mình đã thấm rồi nè. Thì bây giờ những cái nguyên liệu cần để làm cho cái món cánh gà rang muối này thì gồm có là về phần rau củ thì chúng ta có hành tây và 3 loại ớt màu sắc cho nó đẹp, và cái này thì nó không có liều lượng, các bạn thích nhiều thì cứ để nhiều nha. Và một phần không thể thiếu đó là bột năng. Mình có thể dùng tất cả các loại bột chiên giòn hoặc là bột bắp vẫn được, nhưng mà Thu dùng bột năng, bởi vì khi mà mình đã ướp gia vị rồi đó, nếu mà bột chiên giòn thì có một tí gia vị thì sợ nó sẽ bị đậm quá. Còn tỏi, bơ và đây là muối hồng. Muối hồng là tại vì nhà có muối hồng và Thu thích, nhưng các bạn có thể dùng tất cả các loại muối. Bột nêm, đường, bột ngọt, bột tỏi, tiêu, bột ớt. Phần nước mắm mình đã dùng rồi thì mình không có xài nữa, và cái không thể thiếu đó là dầu ăn. Bây giờ Thu để qua bên này cho nó gọn nha. Trên tay Thu cầm một cái túi ni lông. Cái túi này dùng để làm gì? Như các bạn biết là mình lắc bột đó, mình có thể lăn từ cánh gà vào trong dĩa cũng được, hoặc là mình có thể để vào trong hộp mình xách. Nhưng mà cái cách tiện nhất á, thì mình dùng cái túi này mình xài, nó sẽ không có dơ tay và nó bỏ luôn. Thì Thu cho 2 muỗng bột vào để mình lót dưới. Cái phần gà mà bạn để vào đó thì mình không có lấy phần nước nhé, mình chỉ lấy phần gà thôi để cho nó khô. Mình cho vào cái túi này. Tại sao Thu để 2 cái muỗng bột trước khi mà Thu để gà đó? Để cho cái phần đế của cái bọc nó có cái bột nó bao phủ, để cái bột cái túi của mình nó không có bị ẩm đó các bạn. Mình làm rồi như mỗi cái mình tự rút ra một cái kinh nghiệm của bản thân mình, đôi lúc mình cũng học hỏi, nhưng mà đôi lúc mình phải có những cái riêng của mình đó. Rồi Thu tiếp tục thêm vào 2 muỗng bột nữa nhé.
mình sẽ dùng mình rắc lên rất là tiện à. Mà không có cần phải bột nhiều. Ở bên bếp là Thu đã chuẩn bị một cái chảo dầu để tiết kiệm thời gian. Bạn thích hộp các bạn để vào hộp lắc nó cũng vui đó. Rồi bây giờ là dầu nóng rồi nha, mình để vào mình chiên. Ra mà khi mà mình nấu ăn á, mình làm các món chiên đó, cái người đầu bếp đó nó cực hơn những cái món ví dụ như là luộc hoặc là nấu canh xào, mình chiên nó rất là nóng. Nhưng mà nếu mình đi ăn bên ngoài thì đôi lúc dầu là củ thì nó cũng sẽ không có tốt cho sức khỏe. Nên nhà nào mà có điều kiện mà có người mà phục vụ về cái ăn uống đó, thì những người bên cạnh đó biết quan tâm, biết yêu thương cái người đầu bếp một tí, phải không nào? Mực lắm luôn á, một lát là Thu sẽ đổ mồ hôi dữ dằn luôn, có khi làm ra rồi là ăn không nổi. Cánh gà của mình nó đã vàng rồi nè, nó vàng rụm rồi nè. Thu chiên ở cái mức lửa là vừa đó các bạn, để cho gà nó chín. Nhưng mà cái khâu mà mình khứa đó nó quan trọng đó. Khi mình khứa như vậy thì gà nó chín đều lắm, quá giòn luôn nè. Xong đấy cái là mình tiếp tục mình để cái phần gà thứ hai vào, mình cứ tiếp tục mình làm đến hết thì thôi. Sau khi mà mình đã chiên rồi thì gà đã chín giòn hết rồi nè. Bây giờ mình tiếp tục cái phần quyết định của cái phần mà mình xóc muối á, thì Thu sẽ pha vào đây là 1 muỗng canh bột nêm, 1 muỗng canh muối và 2 muỗng canh đường. Nó phải có cái vị mà hơi ngọt ngọt nó mới ngon nha cả nhà. Do cái lúc mà quay video nên hơi xí xọn. Bình thường thật sự mà Thu tự làm thì nó không có làm theo công thức, tại vì mình quen mắt rồi đó. Thì mình dằn một tí bột ngọt, một ít bột ngọt, khoảng nửa muỗng cà phê bột ngọt, và bột tỏi. Bột tỏi là một cái phần rất là quan trọng để mà nó làm thơm đó các bạn. 1 muỗng canh bột tỏi. Bột tỏi nó thơm và nó ngon lắm. Rồi tại vì ở nhà Thu thì thích ăn cay á, nên Thu sẽ dùng là nửa muỗng canh ớt bột, thêm một tí tiêu. Rồi các bạn sẽ trộn đều lên. Thì đây là mình pha sẵn một chén như vậy thôi, nhưng mà mình sẽ không có sử dụng vô hết nha. Ví dụ như là các bạn sử dụng vô vừa, rồi cái phần còn lại mình sẽ vào hộp và vào một cái hũ nhỏ mình để tủ lạnh. Sốt là Thu đã pha rồi nè. Thì cái chén bơ này là mình dùng bơ lạc đó các bạn, có thể là xài bơ từ than. Mình bắt cái chảo nóng lên. Vì ở nhà hiện giờ là chỉ có 2 mẹ con thôi, nên cái phần gà này á Thu đã chiên vào hết, nhưng mà Thu sẽ không có xóc muối hết, vì mình làm đủ ăn. Cái phần còn lại thì mình để dành khi mà người về sau mình làm nó sẽ ngon và hấp dẫn đó nha các bạn. Mình cho vào chảo cho bơ nó nóng, nó chảy ra. Nó chảy ra thì mình sẽ cho một tí tỏi vào. Bơ mà gạt tỏi là các bạn biết rồi đó.
dầu ăn bên này vào cho nó mượt mà thôi. Bây giờ bắt đầu bơ với tỏi này nó thơm rồi ha. Thì trong ba cái món này thì mình sẽ để hành tây vào đầu tiên. Mình thích ăn hành tây mình sẽ để nhiều nha. Cái này nó không có một cái liều lượng nhất định đâu. Nói chung là mình thích cái món nó sẽ ngon. Mà khi mình xào cái này thì rau củ nó vừa tái giòn nó sẽ ngon nha. Mình đừng có để nó ra nước nên mình xài lửa rất là lớn. Mình xài lửa lớn nhất luôn á. Nhưng mà những cái nhà hàng làm mà họ có cái bếp khè đó, họ có cái bếp khè họ xài nó sẽ ngon hơn mình. Ở nhà mình cũng có bếp khè nữa nhưng mà tại vì nấu ăn dạng gia đình rồi lúc trước bán đồ ăn thì họ sử dụng. Rồi nó bắt đầu thơm rồi thì mình sẽ cho ớt một tí vào, nó vừa ngon và nó có màu sắc. Cái phần này mình chừa lại để một lát mình làm cho người ăn sau. Mình cho cái số lượng gà mình thấy là đủ ăn vào nha. Mình nhắc cái gà nhiều nên mình ưu tiên cho nó. Sốt tôi đã trộn vào rồi đó. Tôi sẽ trộn đều và tôi cho vào từ từ. Một muỗng canh vung. Các bạn có thể làm mình gia giảm theo cái gia vị mỗi nhà đó. Thực ra là mình chỉ làm trên cái căn bản thôi. Còn cái gia vị là nếu mình cảm thấy hợp với mình thì nó mới gọi là ngon. Tôi thích đậm đà thì tôi có thể dằn thêm khoảng một muỗng cà phê nữa. Mình dùng đôi đũa để mình xóc cho nó đều. Lúc này là lửa thật là lớn. Có thể nêm. Ôi quá. Hành lá vào nha bạn. Các bạn khi mình để hành lá vào nó nóng là mình bắt đầu tắt bếp được rồi để nó chở mặn là nó rất ngon. Rồi đã hoàn tất rồi. Thơm ngon lắm mà không biết làm sao mời được cả nhà luôn nè. Rồi các bạn đợi Hương ra dĩa và Hương thử và nói cho các bạn nghe nhé. Rồi mình cho vào dĩa nha. Cái dĩa này là cái dĩa mà mình rất là quý nè, để xài trong những cái dịp quan trọng thôi. Tại cái dĩa này của chị Xui tặng, có thể chịu được nhiệt rất là cao và có thể rớt không bể, nhưng mà thật sự chả dám thử bao giờ là nó bể thiệt. Nó bể thiệt không ai đền mình hết. Thằng nhóc nhà mình nó rất là nôn nao rồi đây. Mình chỉnh lại cho đẹp tí nha. Khi nhìn vào đồ ăn thì sẽ ăn bằng mắt trước. Mình ăn kèm với dĩa rau, dĩa cà chua và dưa leo trong tủ lạnh.
quả của mình sau lúc làm nóng và vất vả, thì bây giờ mình tự thưởng cho mình bằng cách là ăn kèm với rượu, ăn kèm và uống nhẹ một tí rượu pha với bia. Cái này là cái cách của cậu nhỏ nhà mình cậu bày ở đây này, để mình thử rồi mình nói các bạn nghe nha. Ngon quá, thơm mùi vị quá. Để mình thử miếng cánh gà nha. Đây, tự thưởng cho mình. Đồ đã chín rồi và hãy ăn theo phong cách của bạn. Phong cách của Thu là ăn một mắt. Ngon quá. Để mình ăn rau nhé. Tí ớt, ớt thì giòn, cũng là giòn. Ngon quá. Nếu các bạn nhìn và thấy thích, hãy vào bếp cùng mình nhé. Hẹn gặp lại. Mong được các bạn yêu quý ủng hộ.